Xin chào các bạn, chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện một chuyến hành trình xuyên lòng đất, vượt qua biên giới của hai quốc gia Thụy Sĩ và Pháp để chiêm ngưỡng một kỳ quan mà mình tin rằng dù bạn có trí tưởng tượng phong phú đến đâu cũng sẽ phải đứng hình mất vài giây khi nghe nói về những con số thực tế của nó. Các bạn biết đấy, con người chúng ta luôn có khát khao chinh phục những thứ nhất, nào là cao nhất, nào là xa nhất, nào là sâu nhất. Và đây là một chiếc máy lớn nhất mà chúng ta đã từng tạo ra. Nhiệm vụ cốt lõi của nó là đập vỡ các hạt cơ bản ở mức năng lượng kinh khủng để ép vũ trụ phải lộ ra những bí mật sâu kín nhất. Nhưng có một cỗ máy không nằm ở trên cao để chúng ta ngước nhìn, cũng chẳng nằm ở đại dương sâu thẳm để chúng ta thám hiểm. Nó nằm ngay dưới chân của những người dân Geneva hiền hòa. Đó là máy LHC, gọi là máy gia tốc hạt lớn. Đây không chỉ đơn thuần là một cỗ máy, nó là vương miện của nền vật lý hiện đại, là nỗ lực điên rồ nhất, tốn kém nhất và cũng vĩ đại nhất mà nhân loại từng thực hiện để đi tìm câu trả lời cho câu hỏi chúng ta thực sự đến từ đâu. Hãy nói về cái sự khủng của nó ngay từ cái nhìn đầu tiên. Hãy tưởng tượng chúng ta đang đứng ở trung tâm thành phố Geneva, nhìn lên bản đồ và vẽ một vòng tròn khổng lồ có chu vi lên tới 27 km. Cái vòng tròn đó nó bao trùm lấy cả thành phố, chạy xuyên qua những cánh đồng, những ngôi làng thơ mộng của nước Pháp rồi quay trở lại Thụy Sĩ. Nhưng điều điên rồ đó là toàn bộ cái vòng tròn khổng lồ này lại nằm sâu dưới lòng đất khoảng 100 mét. Tại sao lại là 100 mét? Vì ở độ sâu đó, dưới đất đá dày đặc đóng vai trò như một tấm khiên bảo vệ tuyệt đối thì nó sẽ ngăn chặn được tia vũ trụ từ không gian, làm nhiễu các phép đo siêu chính xác ở bên trong. Và cũng bởi vì trên mặt đất người ta không thể nào giải tỏa được một diện tích khổng lồ như thế để xây dựng đường đua cho những hạt siêu nhỏ. Thế nên các nhà khoa học đã chọn cách âm thầm làm việc dưới chân chúng ta trong một đường hầm mà nếu bạn đi bộ một vòng quanh nó cũng sẽ phải mất cả một ngày trời để giã rời đôi chân. Và đây chính là máy gia tốc hạt lớn. Cái tên máy gia tốc hạt lớn nghe có vẻ khô khan, nhưng nếu bóc tách theo kiểu bình dân thì nó thú vị. Lớn thì đương nhiên là lớn rồi, chu vi 27 km của nó không thể gọi là nhỏ được. Gia tốc ở đây có nghĩa là làm mọi thứ gì đó chạy nhanh đến mức không tưởng. Còn hạt ở đây chính là những hạt proton, những thành phần tí hon cấu tạo nên hạt nhân nguyên tử. Bản chất của cỗ máy này là một cái máy bắn khổng lồ của thời hiện đại. Nhưng thay vì bắn đá, người ta bắn những hạt proton chạy ngược chiều nhau với tốc độ xấp xỉ tốc độ ánh sáng, rồi cho chúng đâm sầm vào nhau để xem cái gì sẽ văng ra. Nó giống như việc bạn cho hai chiếc xe tải chở đầy đồ chơi đâm nhau ở tốc độ kinh hoàng, rồi đứng nhìn xem những mảnh nhựa văng ra có thể giúp bạn hiểu được cái xe tải được lắp ráp như thế nào hay không. Nghe thì có vẻ bạo lực và đơn giản, nhưng điều kiện để có được một cuộc va chạm như vậy thì con người đã phải tạo ra những điều kiện môi trường khắc nghiệt đến mức điên rồ. Nói về tốc độ, các bạn đừng so sánh với máy bay phản lực hay tên lửa làm gì cho mệt. Trong đường ống của máy này, các hạt proton được tăng tốc lên tới 99,999991% tốc độ ánh sáng. Các bạn không nghe nhầm đâu, tổng cộng nó có 6 con 9 và một số 1 sau đó mới đến ký hiệu phần trăm. Chỉ thêm một chút nữa thôi là chúng ta đạt đến giới hạn tốc độ của vũ trụ. Ở vận tốc đó, mỗi giây đồng hồ, một hạt proton sẽ chạy quanh cái vòng tròn 27 km đó tận 11.000 vòng. Nếu bạn là một hạt proton đang chạy trong đó, bạn vừa mới chớp mắt một cái là đã đi được một quãng đường, có khi đủ lên đến mặt trăng rồi. Để giữ cho những hạt này không bị văng ra khỏi đường đua khi chạy ở vận tốc bàn thờ như vậy, người ta phải sử dụng một hệ thống gồm hơn 9.000 thỏi nam châm siêu dẫn khổng lồ. Những thỏi nam châm này mạnh đến mức nếu bạn lỡ tay để một chiếc chìa khóa gần đó, nó sẽ bị hút ngay với lực mạnh hơn cả một viên đạn. Nhưng cái sự khủng của máy gia tốc hạt này không chỉ nằm ở tốc độ hay kích thước, mà còn là nơi hội tụ của những thái cực nhiệt độ không tưởng. Đây chính là điểm mà chúng ta thấy nể phục bộ óc của các kỹ sư. Để các nam châm siêu dẫn có thể hoạt động mà không bị nóng chảy hay gặp điện trở, người ta phải làm lạnh toàn bộ hệ thống xuống mức nhiệt là âm 271,3 độ C. Nhiệt độ này còn lạnh hơn cả môi trường chân không ngoài vũ trụ xa xôi. Trong khi ngoài không gian sâu thẳm, nhiệt độ là âm 270,4 độ C, thì trong cỗ máy này, con người đã tạo ra một nơi lạnh nhất mà toàn bộ vũ trụ được biết đến. Người ta đã phải dùng đến rất nhiều nitơ lỏng và heli lỏng để duy trì cái tủ lạnh vĩ đại này. Thế nhưng, điều kỳ lạ là ngay tại điểm mà hai chùm hạt đâm vào nhau, nhiệt độ sinh ra lại nóng gấp 100.000 lần nhiệt độ tại tâm mặt trời. Nghĩa là trong cùng một cỗ máy, chúng ta vừa có cái lạnh tuyệt đối của hư không, vừa có cái nóng rực cháy của thuở khai thiên lập địa. Thực sự là một sự sắp đặt quá mức tưởng tượng của con người. Khi những cú va chạm xảy ra, đó không chỉ là những tia lửa điện đơn thuần, đó là một vụ nổ nhỏ tái hiện lại khoảnh khắc Big Bang, giây phút vũ trụ mà chúng ta ra đời từ hư không.
Và để ghi lại những khoảnh khắc diễn ra trong phần tỉ tỉ của giây đó, người ta cần những chiếc máy ảnh vĩ đại. Ở máy gia tốc hạt, đó là các trạm quan sát, được gọi là các detector. Gọi là máy ảnh cho dễ chứ thực ra chúng là những khối thiết bị nặng hàng nghìn tấn, cao bằng những tòa nhà 5 đến 6 tầng. Riêng một cái trạm quan sát như vậy nó đã nặng bằng cả một cái tháp Eiffel và chứa hàng trăm triệu cảm biến siêu nhạy. Mỗi giây máy gia tốc hạt tạo ra khoảng 600 triệu va chạm và các máy ảnh này phải làm việc liên tục để chụp lại dấu vết của các hạt mới sinh ra. Lượng dữ liệu khổng lồ này lớn đến mức nếu ghi hết vào đĩa CD và xếp chồng lên nhau thì mỗi năm chồng đĩa đó sẽ cao tới 20 cây số, đủ để chạm tới tầng bình lưu của khí quyển. Để xử lý đống dữ liệu này, các nhà khoa học phải xây dựng một mạng lưới siêu máy tính toàn cầu, nơi mà hàng nghìn bộ óc ưu tú nhất thế giới cùng nhau soi từng pixel ảnh để tìm ra những hạt quý hiếm. Và phần thưởng cho tất cả những nỗ lực điên rồ đó là gì? Đó chính là việc tìm ra hạt Higgs boson, hay còn gọi là hạt của Chúa. Trước năm 2012, các nhà vật lý luôn đau đầu với một câu hỏi: làm sao vạn vật lại có khối lượng? Tại sao cái bàn, cái ghế hay chính cơ thể chúng ta lại nặng, còn ánh sáng thì không có khối lượng? Họ giả thuyết rằng có một trường Higgs vô hình bao phủ toàn vũ trụ và những hạt nào tương tác với môi trường này giống như việc bạn đi bộ trên một bể đầy mật ong, bạn sẽ bị cản trở và từ đó sinh ra khối lượng. Và máy gia tốc hạt chính là cỗ máy duy nhất đủ sức mạnh để khuấy động cái bể mật ong đó lên và làm cho hạt Higgs lộ diện. Khi hạt này được tìm thấy vào ngày 4 tháng 7 năm 2012, cả thế giới khoa học đã vỡ òa trong hạnh phúc. Đó là mảnh ghép cuối cùng để con người hiểu được cấu trúc cơ bản của vật chất. Không có hạt này, các nguyên tử sẽ không thể kết dính lại, các ngôi sao sẽ không thể hình thành và dĩ nhiên chúng ta sẽ chẳng thể ngồi đây để nói chuyện với nhau. Nhiều người sẽ tự hỏi, bỏ hàng chục tỷ đô chỉ để đập những hạt nhỏ xíu vào nhau thì có lợi ích gì cho cuộc sống bình thường hay không? Câu trả lời là có, và nó gần gũi hơn bạn tưởng rất nhiều. Bạn có biết World Wide Web, tức là WWW, thứ mà chúng ta đang dùng để lướt web mỗi ngày, nó được ra đời chính tại CERN, nơi đặt cái máy này. Các nhà khoa học cần một cách để chia sẻ dữ liệu khổng lồ giữa phòng thí nghiệm, và thế là Internet hiện đại ra đời. Hay như công nghệ chụp cộng hưởng từ điều trị ung thư bằng tia proton mà các bệnh viện đang dùng hiện nay. Tất cả đều có chung tổ tiên với những công nghệ gia tốc hạt này. Như vậy cái máy này không chỉ là một cỗ máy vật lý, nó còn là một lò luyện của những công nghệ tiên tiến nhất, từ khoa học siêu vật liệu, siêu máy tính cho đến kỹ thuật chân không tuyệt đối. Áp suất bên trong cái máy này thì còn thấp hơn cả áp suất trên mặt trăng, nghĩa là con người đã tạo ra một môi trường rỗng nhất có thể để các hạt proton không bị va vấp vào bất kỳ một phân tử khí nào. Nhìn lại toàn bộ quy mô của nó, chúng ta thấy một bức tranh kỳ vĩ về sự đoàn kết của nhân loại. Tại đây, không có biên giới quốc gia, không có mâu thuẫn chính trị, hàng chục nghìn nhà khoa học từ hàng trăm quốc gia khác nhau, từ những cường quốc cho đến những nước đang phát triển, tất cả đều làm việc dưới chung một mái nhà vì một mục tiêu duy nhất, đó là khám phá sự thật. Đó là một minh chứng cho việc khi con người gạt bỏ những khác biệt và cùng hướng về những điều cao cả, chúng ta có thể tạo ra những thứ vượt xa giới hạn của tự nhiên. Máy gia tốc hạt có thể là cỗ máy lớn nhất mà chúng ta từng chế tạo, nhưng khát vọng của con người đằng sau nó còn lớn hơn gấp bội. Nó nhắc nhở chúng ta rằng dù vũ trụ có bao la và bí ẩn đến đâu, trí tuệ con người vẫn luôn có cách để soi sáng những góc tối nhất, bắt đầu từ những hạt nhỏ bé nhất dưới lòng đất của Geneva. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, hãy nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.